bạn thân mến, ngày 15 tháng 9 năm 2014 là một ngày đặc biệt trong đời tôi. Hôm đó tôi có chuyến đi đến Vũng Tàu. Đây, một cái kỷ vật mang theo là một con ốc ở Vũng Tàu. Nhưng câu chuyện mà tôi kể với các bạn còn thú vị hơn rất nhiều. Hôm đó các bạn đạo diễn và biên tập của VTV3 có hẹn nhạc sĩ Trần Tiến đến để giao lưu. Tôi đến muộn, các bạn ấy đã giới thiệu, chỉ cũng giới thiệu qua loa tôi là một cầu thủ, tôi là một nhà giáo. Nhưng mà thật thú vị, khi rót hai ly bia, tôi chào anh một cách lễ phép. Ly bia của tôi đặt thấp cùng với anh. Nhạc sĩ bảo, chú là thằng nào? Anh chỉ biết mỗi thằng Đặng Phương Nam thôi. Thế là cả bàn cười ồ lên. Xong thấy tôi cũng ngẩn ra, có vẻ tội nghiệp. Anh hạ giọng nói thêm, bởi vì cái thời chú đá bóng là anh không xem, anh chỉ xem thế hệ của Phương Nam, Hồng Sơn, Huỳnh Đức thôi. Đừng giận anh nhé. Cơ duyên tôi gặp được một ông Đinh Hợi, sinh năm 1947 là như vậy. Sau đó nhiều lần tôi còn gặp ông và tôi đã có trong tay cuốn Ngẫu Hứng của Trần Tiến. Đây là tự truyện cũng được, và hay là những tản văn ông viết để phục vụ bạn đọc cũng được. Thực ra cái này có một cái sự ép buộc hay là một sự gọi là xui của từ nhà văn Nguyễn Quang Lập. Chúng ta hãy nghe cháu gái của ông nói về ông chú mình như thế nào. Lúc nào tôi cũng thấy chú cô đơn, dường như không một ai chia sẻ được với nỗi cô quạnh thường trực đằng sau cái vẻ phớt đời của chú. Nó như một tảng đá nặng mà nhiều lần tôi chứng kiến nó đè nặng lên tâm trạng của chú trong đôi mắt dáng ngồi. Có rất nhiều người phụ nữ đi qua cuộc đời của chú, là một phần cuộc sống của chú, nhưng hầu như không ai có thể chia sẻ được với chú gánh nặng cô đơn mà Thượng Đế quàng lên đôi vai của người nghệ sĩ. Còn ông thì tự bạch ở trang 2 như sau. Hãy cứ lên đường với những bất ngờ buồn vui phía trước. Vết cỏ mòn để lại phía sau những con đường. Tuổi trẻ để lại sau những chiếc gối êm cho tuổi già úp mặt. Cuộc đời để lại phía sau một bản trường ca của mỗi số phận. Cuộc đời vẫn thế, có ai định được con đường ta đi. Quê nhà tôi ơi xứ đoài xa vắng, khói chiều mênh mông sông Đà uống nắng. Nhớ thương làng quê lũy tre bờ đê, ước mơ trở về nghe mẹ hiền ru bên thềm đá cũ. Nhà tôi ơi con đường qua ngõ, bóng mẹ liêu xiêu trong chiều buông gió. Nhớ thương đàn con biết vương trời nào, áo nâu mùa đông thương mình lận đận đêm buồn mẹ ru. Hoa cài lên trời.